Hello mấy anh em. Mấy anh em mà xài lọc tràn trên thì hay xài cái vụ mà kêu ọt ọt đúng không? Thì mình sẽ chỉ anh em cách giải quyết nha, không cần xài tới cái này luôn nha. Cái này là cái tiêu âm mà mình sẽ không cần cái này luôn. Cái này nó vẫn tạo ra cái sủi tâm khí kêu xè dưới này nha. Thì cách đơn giản nhất là mình mua một cái van nè, anh em sẽ điều chỉnh theo cái công suất cái máy bơm á, làm sao mà chỉnh sao mà cho cái nước ở trên đây nó cạo hơn cái miệng xuống khoảng vài cm để nó không hút được cái bọt khí vô, là nó sẽ không kêu nữa nha anh em. Ok, chúc anh em thành công.